Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Chưa đợi Nhiếp Thần Dạ trả lời, Phi Phi khom người xuống vuốt ve mèo nhỏ rồi nói tiếp, tớ nhớ hình như đó là một nhà vật lý học. Cậu thích nghiên cứu khoa học thật đấy, đến tên thú cưng cũng đặt vậy luôn. Nhiếp Thần Dạ nói, thực tế trông cậu như không quan tâm đến bất cứ điều gì, nhưng nỗ lực của cậu chắc chắn không thua kém bất kỳ ai trong lớp. Dù được học thần ba đánh giá cao như vậy nhưng Phi Phi vẫn không tự tin vào năng lực của mình cho lắm. Cô thở dài, đến thiên tài được Thanh Hoa giành về như cậu mà cũng nỗ lực như vậy thì người bình thường như tớ phải làm sao? Nhiếp Thần Dạ đi đến bên cạnh Phi Phi, đưa cho cô một cốc nước rồi nói lời động viên. Trong xã hội ngày nay, nghiên cứu khoa học không phải là con đường duy nhất. Cứ tưởng Nhiếp Thần Dạ đang an ủi Phi Phi, nhưng quả nhiên là không thể tin vào cái lưỡi thẳng đuột của Nhiếp Thần Dạ. Ngay giây tiếp theo anh đã ngứa đòn rồi. Nếu cậu có IQ ở mức trung bình nhưng lại có ngoại hình đẹp, có thể làm diễn viên. Một câu này trực tiếp khiến Phi Phi phụt một cái phun hết nước ra ngoài. Cô tức giận cãi lại, cậu lại nói móc tớ à? Diễn viên cũng có người IQ cao, học vấn cao đó. Như để tăng tính thuyết phục cho câu nói của mình, Phi Phi còn hùng hổ lấy ra dẫn chứng. Ví dụ như ảnh hậu Lâm Thanh Lạc, tốt nghiệp Ivy League danh tiếng ở Mỹ, không chỉ giỏi diễn xuất và ca hát mà còn xuất thân từ một gia đình danh môn. Có ông là học giả vĩ đại của Trung Quốc, bà là tiểu thư khuê các. Phi Phi đang kể hăng say thì Nhiếp Thần Dạ đã nhận ra có điều gì đó khác lạ. Anh hỏi lại như muốn xác nhận, Lâm Thanh Lạc là ca sĩ Lâm Thanh Lạc gần đây mới phát hành ca khúc Tuyết mùa hè đó sao? Đúng vậy, cô ấy giỏi lắm, không những hát hay diễn giỏi mà còn cho xuất bản tản văn. Đang nói giữa chừng thì Phi Phi bất chợt dừng lại. Cô cũng đã nhận ra mình lỡ miệng rồi, chết thật. Lâm Thanh Lạc bây giờ mới chỉ là một ca sĩ mới ra mắt qua chương trình tuyển chọn thôi, còn vụ cô ấy chuyển mình làm diễn viên, đạt giải ảnh hậu, được giới truyền thông săn đón đều là chuyện của nhiều năm sau nữa cơ. Trong lúc nóng vội cô thế mà đã bất cẩn để lộ sơ hở. Không biết Nhiếp Thần Dạ tinh ý như vậy có nghi ngờ cô không nữa. Lúc này Phi Phi chỉ hy vọng Nhiếp Thần Dạ sẽ tin những lời biện hộ đầy sơ hở của cô. Cô cố gắng tìm cớ thoái thác. Cô Trương thích xem chương trình ca nhạc nên tớ cũng ngó qua vài lần. Tiếc cho Phi Phi là Nhiếp Thần Dạ không có hứng thú lắm với giới giải trí nhưng anh vẫn nắm được một số thông tin cơ bản. Anh hỏi ngược lại Phi Phi, tôi nhớ Lâm Thanh Lạc trước giờ chưa từng tiết lộ ra thế mà. Sao cậu biết được? Biết mình đuối lý. Phi Phi chỉ biết đảo mắt né tránh ánh mắt của Nhiếp Thần Dạ, ấp a ấp úng không thể nói thêm gì khác. Nhiếp Thần Dạ đưa tay cầm lấy chiếc cốc đang uống dở của Phi Phi, anh tỏ vẻ quan tâm hỏi Phi Phi nắm chặt cốc vậy làm gì. Lúc này cô chỉ biết cười trừ cho qua chuyện, trước đây tớ đọc trên một tạp chí viết vậy, chắc là nhớ nhầm người rồi. Cậu biết đấy, trí nhớ của tớ không được tốt mà, ha ha, sao cậu cứ nhìn tớ chằm chằm không nói gì thế? Mặc dù Nhiếp Thần Dạ trừ việc nhìn cô chằm chằm thì cũng không có vẻ là đang nghi ngờ thái độ của cô, hoặc ít nhất là anh không tỏ ra nghi ngờ vào lúc này. Anh chỉ nhẹ nhàng đặt cốc nước của cô lên bàn sau đó hỏi, cậu có biết về thí nghiệm tưởng tượng nổi tiếng con mèo của Schrödinger không? Thấy Nhiếp Thần Dạ chủ động chuyển sang chủ đề khác trong lòng Phi Phi mừng thầm, cô thành thật trả lời, không biết. Sao vậy? Như chỉ đợi có thế. Nhiếp Thần Dạ bắt đầu giải thích. Đây là một thí nghiệm tưởng tượng do nhà vật lý người Áo Schrödinger đề xuất vào năm 1935, đó là một suy luận mở rộng hành vi lượng tử trong thế giới vi mô sang thế giới vĩ mô. Thí nghiệm bao gồm việc nhốt một con mèo trong một hộp kín có chứa một lượng nhỏ radium và cyanua, có 50% khả năng radium phân hủy sẽ kích hoạt cơ chế làm vỡ chai chứa cyanua và con mèo sẽ chết. Đồng thời cũng có 50% radium sẽ không phân hủy, vậy con mèo sẽ sống. Nếu không mở nắp lên quan sát, chúng ta sẽ không bao giờ biết được con mèo đó còn sống hay đã chết. Về mặt lý thuyết, nó sẽ luôn ở trạng thái chồng chất của cả vật chết và vật sống, nhưng điều này biến nguyên lý bất định vi mô thành nguyên lý bất định vĩ mô. Quy luật khách quan không phụ thuộc vào ý chí con người, việc mèo vừa sống vừa chết là vi phạm tư duy logic. Phi Phi nghe đến đây cũng không nhịn được thắc mắc, đúng vậy, sao lại có thể tồn tại con mèo vừa sống vừa chết được chứ? Nhiếp Thần Dạ lại nói tiếp, đối với thí nghiệm này, Hugh Everett đã đề xuất diễn giải nhiều thế giới vào năm 1957, tức là cả hai con mèo đều có thật, một con mèo sống, một con mèo chết, và chúng ở hai thế giới khác nhau. Dường như những gì mà Nhiếp Thần Dạ nói nãy giờ đã vô tình nói trúng hoàn cảnh hiện tại của Phi Phi khiến cô có chút kinh ngạc. Lúc này Nhiếp Thần Dạ đã ngồi xuống ghế sofa, anh vuốt ve bé mèo đang ngoan ngoãn nằm trên người mình, tiếp tục giải thích, nghĩa là khi chúng ta nhìn vào bên trong chiếc hộp, toàn bộ thế giới sẽ bị chia thành hai phiên bản. Hai thế giới này sẽ tiến hóa hoàn toàn độc lập với nhau giống như hai thế giới song song. Đây cũng chính là khởi nguồn cho ý tưởng về thế giới song song được nhắc đến trong nhiều tiểu thuyết khoa học viễn tưởng và được đông đảo công chúng biết đến. Phi Phi nghiêm túc suy ngẫm lời nói của Nhiếp Thần Dạ từ nãy đến giờ, cô ngẫm nghĩ một chút rồi nói, cái này cũng hơi bị vô lý đấy. Nếu tưởng tượng này là sự thật, vậy thì mỗi bước đi và mỗi hơi thở của tớ sẽ có thể tạo ra được vô vàn vũ trụ sao? Nhiếp Thần Dạ trả lời, nếu dựa theo cách giải thích của lý thuyết này thì đúng là vậy, chúng ta có thể lựa chọn con đường của mình thông qua việc tham gia. Trong thế giới chúng ta đang sống, không có biến số ẩn nào, thượng đế không biết ném xúc xắc, mọi thứ đều là thật, vậy nên, với tôi mà nói, con mèo của Schrödinger thể hiện cho vận may và sự lựa chọn đúng đắn, trong tay có hai thứ, cậu có thể tạo ra được vũ trụ thuộc về cậu, vũ trụ mà cậu muốn. Nhiếp Thần Dạ cuối cùng cũng nói xong rồi, hóa ra đây là lý do đằng sau cái tên của bé mèo nhỏ. Cũng thật triết lý quá đi mất,
Đợi mãi mà không thấy Phi Phi lên tiếng, Nhiếp Thần Dạ tiến tới trước mặt cô cua tay, kéo Phi Phi đang trầm tư ngây người trở về thực tại. Giọng nói của Nhiếp Thần Dạ như khiến Phi Phi bừng tỉnh khỏi những suy nghĩ mông lung. Sau khi đã định thần lại, cô ngước lên nhìn Nhiếp Thần Dạ, không nhịn được nói đùa. Không ngờ một người suốt ngày ngồi nhìn công thức và phương trình như cậu lại có suy nghĩ như vậy, đây có phải là sự lãng mạn của học sinh khoa học tự nhiên không? Nhiếp Thần Dạ dứt khoát đưa tay búng vào trán cô một cái, lạnh nhạt nói, cậu còn nhiều điều phải bất ngờ lắm, nhắc nhở nhẹ chút, 11 giờ rồi đấy. Trời ạ, Phi Phi không ngờ là lại trễ như vậy rồi, cô ôm lấy trán, gấp gáp muốn trở về. Thế là Nhiếp Thần Dạ lại tiễn cô về đến tận nhà. Sau khi đến cổng, Phi Phi chào tạm biệt Nhiếp Thần Dạ rồi đi vào nhà. Lúc này cô lại tiếp tục nghĩ sâu hơn về những gì anh vừa mới nói, không thể phủ nhận thế giới song song mà Nhiếp Thần Dạ nhắc tới đã cho Phi Phi lối tư duy khác. Cô bắt đầu tự hỏi, liệu những trải nghiệm kiếp trước trong ký ức của cô có phải là một thế giới song song sau những lựa chọn sai lầm hay không? Nhưng dù sao đi nữa thì tái sinh là bí mật lớn nhất của cô và cô tuyệt đối không được nói với bất cứ ai khác. Mà lúc này, Nhiếp Thần Dạ vẫn đứng ở trước cổng nhà Phi Phi chưa rời đi, anh ngước nhìn lên căn phòng sáng đèn ở tầng trên, trầm mặc hồi lâu. Nhiếp Thần Dạ nhớ lại từng khoảnh khắc khi ở cùng Phi Phi, anh đặc biệt để ý đến những lời cô từng nói trong vô thức. Từ lúc Phi Phi ôm anh rồi nói mình thật sự may mắn khi gặp được anh, gì mà đời này cô nhất định phải làm thật nhiều việc tốt, hay như lúc hai người cùng nhau đạp xe ở khu nghỉ dưỡng. Phi Phi đã vô tình nhắc đến hai chữ kiếp trước, dù cô đã sửa lại ngay nhưng anh vẫn đã nghe được, hay như lúc anh chạy đến tìm cô sau khi cô bị đạo diễn Tràn bắt đi diễn thử. Lúc đó cô đã nói rằng nếu tài năng và nhiệt huyết chính là con người thật của cô thì tiếng gọi của trái tim ấy chính là nơi cô có ý thức về sứ mệnh. Cô còn nói giống như trên thế giới này quả thực có một thế lực vô hình nào đó đang giúp đỡ cô vậy, dù cánh bướm có đập bao nhiêu lần đi nữa thì quỹ đạo cuộc sống vẫn cứ tồn tại và nó đang chờ cô đến. Khi đó anh chưa nghĩ gì nhiều nhưng vẫn ghi nhớ những gì Phi Phi nói, bây giờ nghĩ lại, xem ra quá khứ của Phi Phi thật không hề đơn giản. Nhiếp Thần Dạ nhìn về nơi đang sáng đèn, anh bất giác lên tiếng tự nói với chính mình, khóe miệng khẽ nhếch lên một cái thật nhẹ, nếu tất cả dấu vết đều chỉ ra một khả năng thì khả năng đó rất có thể là sự thật hoặc đó là sự thật mà cô ấy nghĩ. Sáng hôm sau, ở lớp tự nhiên 1, nhân lúc giáo viên chưa vào, các học sinh đã nhốn nháo mô phỏng lại dáng vẻ đứng lớp của cô Lý. Một nam sinh đứng trên bục giảng tay cầm sách, vô cùng nhập vai mà diễn ra bộ mặt nghiêm khắc giận dữ nói, các em đã xem đề thi tháng nay chưa, có câu nào là tôi chưa giảng qua không, tự mình xem đi. Dạy cho lợn chúng nó còn biết. Thế là cả lớp được một phen cười đau cả bụng vì sự chân thật này. Nhưng còn chưa đùa giỡn được bao lâu thì hình mẫu lý tưởng mà bọn họ bắt chước đã xuất hiện ngay trước cửa lớp, nhăn mặt gằn giọng hỏi tội, đứng tụng 5 tụng 3 ở đây làm gì? Chuông vào lớp đã kêu bao nhiêu lâu rồi? Quả nhiên là áp lực của cô Lý khiến các học sinh đều hoảng sợ. Bọn họ nhìn thấy cả người bà ta toát ra lửa thì cũng không dám nghịch bậy nữa, cả đám lễ phép chào bà ta một cái rồi mà vội vàng chạy về chỗ. Cô Lý bước vào lớp, sắc mặt không mấy tốt đẹp, trên tay bà ta cầm bảng điểm kiểm thi tháng đầu tiên của lớp Hỏa Tiễn, nhưng có vẻ như kết quả thi của bọn họ không được suôn sẻ cho lắm. Cô Lý đập tay xuống bàn nghiêm mặt chất vấn, thi tháng đầu tiên của năm 12 mà thi thành thế này, các em còn có thời gian rảnh rỗi ở đây vui chơi à? Các em xem đề thi tháng này đi, xem có câu nào là câu mà tôi chưa giảng, tự mình xem đi. Dạy cho lợn chúng nó còn biết, chả thật trùng hợp, sao lời mà cô Lý nói lại có thể khớp với từng câu từng chữ mà đám nam sinh vừa nãy đã mô phỏng thế nhỉ? Cảm giác cứ như déjà vu vậy khiến cả lớp lại được một phen cười ầm lên. Cô Lý vẫn không biết chuyện gì xảy ra. Bà ta tức giận chỉ tay xuống lớp bắt đầu hỏi tội, cười cái gì mà cười, đứa nào cũng cứng đầu cứng cổ. Các em xem câu 2 từ dưới lên. Câu này tôi đã giảng rồi phải không? Cả lớp được bao nhiêu người trả lời đúng? 8 người. Tôi hơi bị ngạc nhiên đấy, hết phê bình cả lớp thì cô Lý chuyển sang chỉ điểm từng người. Bà ta gọi từng người lên nhận lại bài thi, còn thuận tiện công khai cả kết quả của bọn họ. Trương Tuấn Minh, 107 điểm. Em nói xem câu 2 từ dưới lên có nên sai không? Lớp song song mà làm sai tôi còn có thể chấp nhận được. Thấy cô Lý có vẻ quyết không bỏ qua chuyện này một cách dễ dàng khiến Ninh Đan lo sợ. Cô ấy thì thầm với Phi Phi ngồi phía sau, thôi xong rồi, lần này tôi chỉ được 95 điểm, chắc chắn sẽ bị mắng to đầu, cậu nói thử xem thời đại nào rồi chứ. Cô trả bài còn đọc điểm, lần nào cũng muốn độn thổ, nói đi cũng phải nói lại. Ninh Đan vẫn cảm thấy Phi Phi có thể toàn mạng thoát khỏi cơn thịnh nộ của cô Lý. Cậu chắc chắn không bị mắng đâu, lần này 118 điểm toán, tổng điểm cũng top 18 của lớp rồi. Mặc dù Ninh Đan nói vậy nhưng Phi Phi vẫn không khỏi lo lắng, cô não nề nói, khó nói lắm, Tần Thời được 134 điểm còn bị mắng. Nói câu đó không được làm sai kìa, vừa mới than vãn 1-2 câu mà Ninh Đan đã bị réo tên rồi, lần này cô ấy thi được 95 điểm, và tất nhiên số điểm đó không đủ để khiến cô Lý hài lòng. Vừa nghe thấy giọng cô Lý gọi mình mà Ninh Đan đã căng cứng cả người, vừa bước lên bục nhận bài thì là cô ấy đã bị mắng sấp mặt, còn nói chuyện riêng trong giờ nữa. Em làm kiểu gì mà được bằng này điểm vậy, bài khoanh câu 3 mà em cũng sai được, giờ tôi kêu bừa một bạn học sinh lớp song song, bạn ấy cũng có thể chọn C được. Sau Ninh Đan, đến lượt Phi Phi bị gọi tên lên nhận bài thi, trái với số phận của những học sinh trước đó. Phi Phi thế mà lại được cô Lý đánh giá cao, 118 điểm. Mặc dù điểm toán không đứng đầu lớp nhưng tôi vẫn muốn khen ngợi Đông Phương Phi Phi vì sự tiến bộ của em ấy trong mỗi kỳ thi. Đặc biệt là câu thứ 2 từ dưới lên, em là một trong 8 bạn trong lớp trả lời đúng. Sau cùng, Phi Phi trở về chỗ ngồi, ngượng ngùng nhận lấy một cái like ngưỡng mộ của Ninh Đan.
Còn cô Lý lúc này đứng khoanh tay trên bục, bắt đầu giáo huấn đám học sinh một phen. Vào được lớp này không phải những em học sinh kém, cũng không phải những em không chăm chỉ, vậy hơn nhau cái gì? Hơn nhau ở cái quyết tâm, đừng dễ dàng bị lung lay bởi cái cảm giác chăm chỉ giả tưởng của mình. Hãy hỏi bản thân xem mình đã thật sự quyết tâm chưa. Thái độ của cô Lý khiến Tư Quân không nhịn được mà trào phúng, nghĩ lại học kỳ trước giễu cợt Đông Phương Phi Phi tệ đến mức nào, mà giờ chưa hết một học kỳ đã khen lên tận trời xanh rồi, còn Châu Gia Tố ngồi bên cạnh thì chỉ cười. Cô ấy công nhận kết quả của Phi Phi, vì quả thực cô đã tiến bộ rất nhiều. Nhờ thái độ của cô Lý đối với Phi Phi vào sáng nay mà đến chiều lúc tan trường bàn học cô đã bị mọi người vây kín, ai nấy thi nhau hỏi mượn vở ghi chép của cô, còn muốn hỏi cô về bài giảng ngày hôm nay. Phi Phi có thể cho tớ xem vở toán của cậu được không? Phi Phi, câu thứ hai từ dưới lên cô giảng nhanh quá, cậu giảng lại cho tớ được không? Đối với sự nhờ vả của mọi người, Phi Phi cũng rất vui vẻ tận tình giúp đỡ. Cô đưa tập toán của mình cho họ mượn, cũng sẵn sàng cầm bút lên viết lại bài giảng. Phi Phi bị bù đông đến mức Sở Mỹ đứng bên ngoài không cách nào chen vào được. Cô ta đang cố gắng kêu tên cô như muốn nói gì đó, đám đông vẫn chưa tản đi. Sở Mỹ lại gọi thêm 2-3 lần nữa, Đông Phương Phi Phi, thầy Trương nói phải chuẩn bị tốt, thứ 5 tuần này tự ôn ở đây. Rốt cuộc thì Phi Phi cũng nghe thấy lời cô ta, cô đáp lại, được. Mà lúc này chủ đề của đám đông đã chuyển từ học tập sang vẻ đẹp của Phi Phi. Phi Phi, lông mi của cậu dài quá. Đúng vậy, cười lên rất xinh, nhìn cậu ở cự ly gần mà đầu óc tớ trống rỗng luôn. Cuối cùng cũng có người quay trở lại chủ đề học tập ban đầu. Các cậu đừng dùng ánh mắt đó được không? Phi Phi, sao cậu làm được đến bước này vậy? Ở đây, đầu tiên chúng ta có thể làm thế này. Mà ở ngoài đám đông, Sở Mỹ bị một nữ sinh vô tình đụng trúng, nhưng cô ta không để tâm lắm mà vẫn kiên trì lặp lại lời nhắc nhở Phi Phi, Đông Phương Phi Phi, tối thứ 5 này tự ôn, nhất định phải nhớ đấy. Sở Mỹ nói xong thì cũng không nán lại nữa mà xoay người trở về chỗ ngồi. Vốn câu nói của Sở Mỹ chỉ như một lời nhắc nhở thân thiện bình thường, nhưng không hiểu sao Châu Gia Tố lại trầm mặc nhìn theo bóng lưng của cô ta. Chẳng lẽ cô ấy đã lờ mờ đoán ra chiêu trò thâm hiểm gì rồi? Chẳng mấy chốc đã đến ngày đi biện luận giành học bổng. Lớp trưởng sẽ là người dẫn các học sinh có trong danh sách đến hội trường. Các đối thủ giành học bổng ơi, theo tôi xuất chinh nào. Lúc này Nhiếp Thần Dạ đang giảng dở bài tập cho Phi Phi. Nghe có thông báo, anh đứng lên chuẩn bị rời đi, đợi tớ về sẽ giảng tiếp cho cậu. Phi Phi vui mừng thay cho Nhiếp Thần Dạ, cô nhiệt tình cổ vũ anh. Cố lên, cố lên. Lúc Châu Gia Tố đi ngang qua bàn học của Phi Phi, thấy cô không đi theo thì không nhịn được hỏi, ấy, Phi Phi, cậu không được xét tuyển lại sao? Phi Phi chỉ cười trừ nói, lớp trưởng không báo cho tớ. Chắc chắn là không được rồi, như vậy thì tiếc quá, vậy tớ đi trước đây, các cậu cố lên, giành hết hạng 1-2 nha. Cứ tưởng là mọi chuyện đã xong, Phi Phi sẽ tiếp tục ăn vị giải bài tập trong lớp học thì một lúc sau thầy Trương đã hớt hãi bất ngờ chạy vào lớp réo tên cô, Đông Phương Phi Phi, em làm sao vậy? Biện luận cho học bổng mà em còn bình tĩnh ngồi đây vậy, nếu vừa rồi không điểm danh lại sĩ số, tôi còn không phát hiện ra em không đến đấy. Phi Phi nghe vậy thì vô cùng bất ngờ. Gì ạ? Em được vào vòng trong sao? Sao không có ai báo cho em? Thầy Trương cũng không ngờ đến chuyện này. Thầy ấy hỏi lại, tôi đã kêu lớp trưởng thông báo rồi, em ấy không nói với em à? Lúc này Sở Mỹ mới đứng dậy, kênh ngay không sợ chết đứng phát biểu, thầy Trương, hôm đó giữ nhạc bị thầy Lý gọi đi nên nhờ em thông báo hộ, em đã báo cho Phi Phi hôm thứ 2 sau tiết học rồi. Lúc đó Phi Phi bị mọi người vây quanh, vẫn chưa trả lời em tưởng bạn ấy nghe thấy rồi. Như để chứng thực cho lời kể của Sở Mỹ, cô bạn đụng chúng cô ta hôm đó cũng đứng dậy nói thêm vào, thầy Trương, quả thực Trương Sở Mỹ đã nói rồi, em còn xô vào bạn ấy, có thể lúc đó đông người quá nên Phi Phi không nghe thấy. Lúc này Phi Phi tạm thời không muốn tìm hiểu kỹ việc mình có được thông báo hay chưa, điều cô quan tâm chính là suất học bổng sắp vụt khỏi tầm tay lần này. Cô nói với thầy Trương, chuyện này để sang một bên đã, bây giờ đến hội trường còn kịp không? Thầy Trương có chút lo lắng nói, vẫn còn 10 phút, em chạy qua đó cũng hơi miễn cưỡng. Phi Phi nghe vậy thì càng không muốn chậm trễ thêm nữa, cô đứng dậy, khi đi ngang qua chỗ Sở Mỹ còn không chút kiêng dè nhìn cô ta, như thể đang muốn âm thầm lên án âm mưu sâu hiểm của cô ta. Sở Mỹ bị nhìn đến mức chột dạ, nhưng rất nhanh cô ta đã tự trấn an bản thân, ánh mắt của cậu ta có ý gì? Sợ cái gì chứ, bao nhiêu người nghe thấy rồi, có mỗi cậu ta không nghe thấy, trách được ai bây giờ, tạm thời không tính toán với Sở Mỹ nữa. Phi Phi cùng thầy Trương chạy thục mạng đến hội trường, suốt chặng đường, thầy Trương vẫn rất quan ngại cho tình hình hiện tại của Phi Phi. 3 phút biện luận, 5 phút đặt câu hỏi tự do, em không chuẩn bị chút nào, vừa đến hội trường đã đến lượt em lên bục rồi. Bên dưới toàn là các lãnh đạo phòng giáo dục, tôi nghĩ em nên từ bỏ đi, thực ra thành tích tổng thể của em không vào được vòng này đâu. Vị trí này của em là tôi và thầy Lý cùng các lãnh đạo nhà trường đã phải hao tâm tốn sức dành cho em đấy. Này, con bé này, sao thời điểm mẫu chốt lại làm liều vậy chứ? Xin lỗi thầy Trương, để em thử phát huy ngay tại chỗ xem sao, em nhất định sẽ cố gắng hết sức. Cuối cùng cũng đã đến nơi, cũng tạm gọi là kịp lúc. Phi Phi mở cửa sau hội trường bước vào phòng chờ. Lúc này trên sân khấu, bài biện luận của Nhiếp Thần Dạ vừa mới kết thúc trước sự tán dương của MC và ban giám khảo. Các bạn học nhìn thấy Phi Phi thì xúm lại hỏi thăm, thúc giục cô mau lên sân khấu. Có thể nói ai nấy cũng đều cảm thấy hồi hộp thay cho cô. Phi Phi, sao bây giờ cậu mới tới? Nhiếp Thần Dạ đã đứng trên sân khấu kéo dài cho cậu 10 phút rồi đấy. Mau lên sân khấu đi, vừa hai người tiếp theo là cậu đấy. Phi Phi chỉ có thể cười trừ đáp lại bọn họ. Trên đường đi lên sân khấu,
Cô chạm mặt Nhiếp Thần Dạ. Vừa thấy anh, cô đã giơ ngón tay ra hiệu nói cảm ơn. Nhiếp Thần Dạ dùng tờ giấy thuyết trình của mình đập nhẹ vào đầu Phi Phi, còn chỉ cho cô cách để biện luận cấp tốc. Cứ lấy cái kiểu mà cậu hay khen tớ ra để khen bản thân mình là được, dù sao cậu cũng có rất nhiều ưu điểm. Phi Phi không nhịn được phì cười, vốn dĩ cô đang rất căng thẳng, nhưng nhìn thấy nụ cười của anh thì bỗng dưng lại thấy nhẹ nhõm hẳn. Thế là cô bình tĩnh bước lên sân khấu theo lời dẫn của MC, mang theo sự tự tin và quyết tâm không cách nào lay chuyển. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.